So we can sit in a comfortable meditation posture. Mời quý vị vào tư thế ngồi thiền thoải mái. Make sure your back is erect, side cast down. We'll keep the eyes a little bit open. Hãy đảm bảo rằng mình dựng thẳng lưng, mắt nhìn xuống và đôi mắt hơi hé mở. And we can make the first determination in our minds voicelessly. Và ta có sự quyết tâm lần đầu tiên thầm lặng trong tâm. From now on, for 15 minutes, I will meditate on muscles and radiate loving kindness without any movement. Từ nay trong vòng 15 phút, tôi sẽ thiền trên các bó cơ và giải tâm từ mà không di chuyển. From now on, for 15 minutes, I will meditate on muscles and radiate loving kindness without any movement. Từ nay trong vòng 15 phút, tôi sẽ thiền trên các bó cơ và giải tâm từ mà không di chuyển. From now on, for 15 minutes, I will meditate on muscles and radiate loving kindness without any movement. Từ nay trong vòng 15 phút, tôi sẽ thiền trên các bó cơ và giải tâm từ mà không di chuyển. And with that determination, we can gently, lovingly notice the flat piece of flesh at the top of the head. We allow it to be heavy and changing. Với sự quyết tâm ấy, ta hướng tâm quan sát sự chú ý lên phần thịt nơi đỉnh đầu. Ta cho phép nó được nặng và luôn biến đổi. And we continue in this manner to the forehead. Cùng cách ấy, ta tiếp tục với phần trán, Eyes, mắt, nose, mũi, lips, môi, chin, cằm, cheeks, má, ears, tai, back of the head. đằng sau đầu. And we allow all of the muscles and flesh throughout the head to be heavy and changing. Và ta cho phép toàn bộ phần cơ thịt nơi đầu được nặng và luôn biến đổi. And we continue to the neck, Ta tiếp tục với phần cổ, shoulders, vai, arms, cánh tay trên, elbows, khuỷu tay, forearms, cánh tay dưới, wrists, cổ tay, palms, lòng bàn tay, fingers, các ngón tay, tips of fingers, đầu các ngón tay, chest, ngực, abdomen, bụng, back, lưng, and we allow all of the muscles and flesh throughout the upper part of the body
to be heavy and changing. Và ta cho phép toàn bộ phần cơ, thịt nơi thân trên được nặng và luôn biến đổi. And we continue to the buttocks, Ta tiếp tục với phần mông, thighs, đùi, knees, đầu gối, calves, bắp chân, heels, gót chân, soles, lòng bàn chân, toes, các ngón chân, tips of toes, đầu các ngón chân. and we allow all of the muscles and flesh throughout the body to be heavy and changing. Và ta cho phép toàn bộ phần cơ, thịt nơi toàn thân được nặng và luôn biến đổi. And we can consider the other parts of the body, such as the heart, lungs, intestines, bones, skin, blood, sweat, and so on. Và ta có thể xem xét các phần khác như cơ thể, như tim, phổi, ruột, xương, da, máu, mồ hôi, vân vân. And as we have accepted the impermanence, unreliability in the body, we can observe the mind. Và khi đã chấp nhận được tính vô thường và không đáng tin cậy nơi thân, ta có thể chuyển sang quan sát tâm. We do not remove our thoughts immediately. Instead, we are curious. We watch what is the cause, condition for those thoughts. And if we don't see any thoughts, we are observing our attitude to not having any thoughts. Ta không vội gạt bỏ ngay những suy nghĩ trong đầu, mà ta tò mò tìm hiểu đâu là nguyên nhân, đâu là điều khiến nó hình thành nên. Và nếu không có suy nghĩ nào, ta hãy quan sát thái độ của mình đối với việc không có suy nghĩ nào.
the more we accept impermanence of the body and the mind, the more peace we will enjoy. Ta càng chấp nhận được sự vô thường nơi thân và tâm, ta càng có được sự bình an. So we can now observe the peace, we can be curious and search, where is this peace? How does it change? What does it mean that I have peace? Mà ta tò mò quan sát sự bình an ấy. Nó ở đâu? Nó đã thay đổi như thế nào? Và việc ta đang có được bình an có nghĩa là gì? So we can permit the peace we have to the other beings in our room. Và ta có thể cho phép những chúng sinh khác trong căn phòng nơi ta đang ngồi cũng có được sự bình an. In our minds, voicelessly, we can repeat this sentence. Do not add any word or any other sentence to this. And we repeat it in our minds voicelessly. Ta hãy lặp lại câu nguyện ở trong tâm, đừng thêm hay bớt một chữ hay một câu nào vào câu nguyện ấy. May all beings in this room be in peace. Nguyện cho tất cả các chúng sinh trong căn phòng này được bình an. And we gradually expand our thoughts of loving kindness. Và ta từ từ mở rộng tâm từ. So we can gradually expand our thoughts of loving kindness. Và ta từ từ mở rộng tâm từ ra. May all beings in this building be in peace. Nguyện cho tất cả các chúng sinh trong tòa nhà này được bình an. May all beings in this city or village be in peace. Nguyện cho tất cả các chúng sinh trong ngôi làng hay thành phố này được bình an. May all beings in this country be in peace. Nguyện cho tất cả các chúng sinh trên đất nước này được bình an. May all beings on this continent be in peace. Nguyện cho tất cả các chúng sinh trên lục địa này được bình an. May all beings on this planet be in peace. Nguyện cho tất cả các chúng sinh trên hành tinh này được bình an. May all beings, including me, be in peace. Nguyện cho tất cả các chúng sinh, bao gồm cả tôi, được bình an.
Now, because the time for this sitting is finished, we will make the last determination in our minds voicelessly. Bây giờ thời thiền chung đã hết, ta có sự quyết tâm lần cuối cùng trong tâm. From now on, I will always be mindful and shine with loving kindness. Từ nay, tôi sẽ luôn có chánh niệm và lan tỏa tâm từ. From now on, I will always be mindful and shine with loving kindness. Từ nay, tôi sẽ luôn có chánh niệm và lan tỏa tâm từ. From now on, I will always be mindful and shine with loving kindness. Từ nay, tôi sẽ luôn có chánh niệm và lan tỏa tâm từ. And with that determination, we can slowly, mindfully change the way of our sitting. Với sự quyết tâm ấy, ta dần dần thay đổi tư thế ngồi trong chánh niệm. And we can take one more minute to observe the present moment and the peace we have gained in meditation. Ta có thể dành ra thêm 1 phút để quan sát thời khắc hiện tại và tận hưởng sự bình an mà ta có được qua thời thiền. All right. So yesterday we had 2 people who had a question, Nhung and Vutimai. So let's start with Nhung's question. Hôm qua có 2 người còn đang dang dở câu hỏi, đó là Nhung và Vũ Thị Mai ạ. Mình có thể bắt đầu với 2 người đó. Chị đã nghe được em nói không chị? Được, em nói đi. Could you hear me, Bante? Not well. It's not so bad. Your sound is very low. Yeah. Volume is low. Now, could you hear me? It's better. Yeah, I have a little problem. Yeah, when I dedicate my time on practice, I have no time to learn and review Dhamma. I almost forgot what I learned. So the knowledge in my head too messy to remember even a basic concept. So could you tell me how can we balance between Pariyatti and Patipatti? Yeah, thank you so much, Bante. Okay. And can you also translate it to Vietnamese?
Nhung dịch hay chị dịch? Chị dịch được, chị dịch đi. Con có khó khăn với việc phân bổ thời gian. Nếu mà con dành quá nhiều thời gian để hành thiền thì con không có thời gian để mà học pháp nữa, nên là kiến thức của con nó bị lộn xộn. Ngài có thể chỉ dạy làm sao để cân bằng được giữa định và tinh tấn không? Giữa pháp học và pháp hành. Pháp học và pháp hành. Okay. Yeah. Is that everything to translate? Nhung ơi, còn gì nữa không Nhung? Yeah, I think I translated what she said. Okay. So I personally would like to suggest that you meditate 1 hour, study 1 hour, meditate 1 hour, study 1 hour, and alternate your meditation with studies in this manner. Cá nhân tôi thì tôi có đề xuất là bạn có thể thiền 1 tiếng, học 1 tiếng, rồi thiền 1 tiếng, học 1 tiếng, tức là mình sẽ luân phiên giữa học và hành thiền. So if you meditate 5 hours a day, then you can add to it 5 hours of studying if you meditate always 1 hour. If you study 1 hour after every hour of meditation. Như vậy, có nghĩa là cứ sau mỗi thời thiền 1 tiếng thì mình lại dành thời gian học 1 tiếng. Có nghĩa là nếu một ngày mình thiền 5 tiếng thì mình sẽ dành thêm 5 tiếng nữa để học. Okay, that's my answer. Đó là câu trả lời của bạn Tê rồi đó Nhung. Nhung ơi. Em nghe đây. Để em hỏi tiếp nha. Dạ. Bante. For pariyatti, how much is enough? There is never enough of pariyatti. Even arahants still ask questions from the Buddha. Nhung hỏi bao nhiêu pháp học là đủ không Nhung? Thì Đúng rồi. nói là không bao giờ có đủ pháp học cả, kể cả các vị A-ra-hán cũng vẫn hỏi Phật về kiến thức. Okay. I still have one question, Bante. In Potipakhiya Sangaho, Lady Sayadaw says, in order to achieve Magga and Phala in this very life, we need to have enough Vijja and Sarana. Could you tell me more about Vijja? Yeah, thank you so much. Nhưng thì hộ câu hỏi. Dạ, tức là ở trong 37 phẩm trợ đạo thì ngài Lady Sayadaw có nói là để đạt đạo vào quả ngay trong cái sống này thì chúng ta phải đủ hạt giống minh và hành. Thì xin ngài giải thích rõ hơn về hành, về minh. Yeah. This will be different from person to person. So you increase the probabilities of your success by dedicating yourself to as much generosity as you can, to as much morality as you can, to as much meditation as you can. Cái này nó sẽ khác nhau tùy vào từng người, nhưng mà bạn có thể làm tăng cái khả năng thành công của mình, tăng cái tỷ lệ thành công của mình bằng cách là mình hãy bố thí, sống đạo đức và thiền nhiều nhất có thể. Okay. Is it clear? Maybe Bante. Yes, there are no limits. So Yeah. you should not search for limits on how much should I learn so that I don't learn anymore, or how well should I behave so that I do not have to increase or improve my behavior. You need to do your best. Everything you know, everything that you can do, take it up and do your best. There should never be any limits or any decreasing of your
generosity, morality, and meditation if you can increase them. Không có một cái giới hạn nào cả. Không bao giờ có một cái ngưỡng là bạn học đến một mức nào đấy rồi thì là không cần phải học nữa, hay là bạn đã cư xử tốt như thế này rồi thì không cần phải tăng trưởng cái sự ứng xử tốt đó lên nữa. Bạn hãy luôn luôn làm hết khả năng của mình có thể. Đừng bao giờ nghĩ là có một cái giới hạn gì trong kiến thức mà bạn biết hay là những cái việc tốt mà bạn làm. Không bao giờ nên có giới hạn và cũng không bao giờ nên có sự giảm xuống cho ba cái việc là bố thí, sống đạo đức và hành thiền. So instead of trying to find out how you can decrease your generosity, morality, meditation, or how you can maintain your present practice of generosity, morality, meditation, instead you try, you think, you study so that you can always increase and improve your generosity, morality, and meditation. You increase them, you improve them, you invent new ideas on how to improve these three anytime, every time you can. Thay vì là mình cứ nghĩ xem là làm thế nào để mà có thể giảm hoặc là duy trì cái mức độ của cái việc bố thí, đạo đức và hành thiền đang có, thì thay vào đó mình hãy nghĩ là mình sẽ phải suy nghĩ thế nào, phải học như thế nào để mình luôn luôn tăng trưởng được ba cái hạnh nói trên, bố thí, đạo đức và hành thiền. Mình luôn luôn phải tăng trưởng, phải phát triển, phải cải thiện. Hãy nghĩ xem có cái ý tưởng nào mà giúp mình bằng một cách nào đó làm những điều này tốt hơn không. Bất cứ khi nào mà có thể thì hãy nghĩ đến việc đó. So, is that the answer? Is it clear? Yes, I understand Bante. Very well. So now, Vutimai had a question. Là chị Mai ạ. She's not here, Bante. Vutimai is not here. Ở đâu? Chị Mai có đó không? Không. She's not here. Okay, so anyone else has a question about Dhamma or meditation? Yes. I have a question, Bante. Yes. Bante, why are you so serious about being an A-ra-hán in this very life? Because I think the stream enter is also as good. You live only 7 lives more, and you're not supposed to be born in any miserable planes, and you still can enjoy sensual pleasure, like yesterday you said. And in the next lives, it's increasingly happier heavens. So also a stream enter can be the cessation of all suffering, but still can enjoy. When you were a young girl, did you have some wish what to be when you will be a big girl? Yeah, I wanted to be rich. I wanted to be loved. I wanted to be happy. And did you achieve all of that to that extent that you wished now? I used to think that I didn't achieve, but since I listened to you, then you should know, should be happy with little, then I think it's not that bad. Can you tell me how many % of your wish have you fulfilled by now? Around 80, I think. 80%? Yes. That's good. That's exactly the way how our life usually works. We wish something and then we achieve less than that. Therefore, if we wish to become stream enters, we will achieve less than that. Yes. If we wish to become arahants, we will achieve less than that. Maybe stream entry. Con hỏi Ngài là sao Ngài lại quá quan trọng cái việc là mình phải thành tựu A-la-hán quả, bởi vì thành tựu được quả dự lưu thôi con cũng đã thấy là chấm dứt khổ đau rồi. Tại vì hôm qua Ngài nói là quả dự lưu thì vẫn còn có thể được hưởng các cái dục lạc. Thế nhưng mà một vị dự lưu vẫn được hưởng dục lạc, nhưng mà họ không bao giờ còn tái sinh trong cảnh khổ nữa. Họ chỉ sống thêm có 7 kiếp mà lại toàn là những cái kiếp sống mà cứ kiếp sống sau thì cái bậc tầng bậc mà cõi thiên họ sinh vào nó lại càng cao hơn. Thế như vậy quả này cũng được hiểu là sự chấm dứt đau khổ rồi. Việc gì phải đặt mục tiêu là quả A-la-hán. Thì Ngài hỏi con là lúc còn trẻ thì muốn
đạt được cái gì, thì con cũng nói là muốn có cuộc sống hạnh phúc. Thế xong Ngài nói là thế đã được chưa, thì con nói là cũng không được lắm, nhưng mà theo Ngài là con biết đủ thì con cũng thấy được rồi, được 80% rồi. Ngài nói đấy là cách cuộc sống vận hành, ta đặt ra mục tiêu nhưng mà ta luôn luôn chỉ có thể thành tựu được ít hơn cái mục tiêu đó mà thôi. Cho nên là nếu mà mình đặt cái quả là dự lưu là mục tiêu thì mình chắc chắn là sẽ thành tựu được thấp hơn. Nếu mà mình đặt quả mục tiêu là A-la-hán thì có thể là mình mới đạt được dự lưu. Okay. Yes, thank you. So we have Vutimai here. Chị Mai quay lại rồi đúng không ạ? Vutimai had a question yesterday, so I'm curious. Chị Mai hôm qua chị hỏi câu hỏi gì ạ? Chị bật mic lên để hỏi đi ạ. Mai ơi, câu hỏi đi, cô Phật biết. I have a question. Cô Mai hỏi trước với cô. But please wait, we want to ask first Vutimai what was her question yesterday. Cô Mai rồi. Vũ Thị Mai. Cô Mai ơi. Cô ơi, cô bật mic giúp con được không? Nếu không tiện thì cô có thể gõ lên khung chat. Cô Mai là đi đâu rồi? I think she's gone. Cô Mai đi ra rồi. She may have some problems, difficulties. So I see here the question that the other day I said I would explain meat in the supermarket. And then I explained it in the Sutta Nipata class, not in this class. So I would like to ask Silavati Nye to explain what does she remember from my answer. Dạ, trong chat box có một người gõ vào là ngài hãy giải thích về cái việc mà mua thịt trong siêu thị. Thế nhưng mà hôm qua thì cái phần này thì ngài lại trả lời ở trong cái lớp tinh tập ấy ạ. Thì bây giờ mời cô Slavatini nói lại là cô nhớ được gì từ cái phần giảng của ngài về cái chủ đề là mua thịt trong siêu thị ạ. Cô Nhi ơi, không biết ạ. Dạ, hôm đó con có hỏi về cái câu hỏi về mua thịt trong siêu thị. Thì trong cái bài đó hôm đó thầy giảng cái nội dung chính đó, con còn nhớ là cái chuyện mà mình mua thịt đó, cái hồi xưa thời Đức Phật đó, thì các vị tỳ kheo đi khất thực đó, là do những cái vị đó, cái thời đó các cư sĩ họ nuôi gia súc gia cầm trong nhà, thì khi họ giết thịt đó là để cho gia đình họ ăn, vì gia đình họ mới giết cái con vật đó, chứ không phải vì cái vị khất thực đó mà họ giết. Cho nên khi một cái vị khất thực đi ngang cái nhà của họ thì họ mới nhín cái phần đồ ăn của họ ra, họ cúng dường. Thành ra khi đó cái ăn mặn đó là ăn thịt đó thì nó lại là nó không có phạm giới sát sanh, vì họ làm cho gia đình họ ăn chứ không phải cho cái vị tỳ kheo. Còn bây giờ cái chuyện mà mua thịt ở trong siêu thị thì cái người mà họ làm trong cái năm trại và cái người họ sát sanh hàng loạt đó, họ sát sanh mà để gọi là họ sát sanh, gọi là cái trại gì cái như cái nơi lò mổ, họ lò mổ. Thì khi họ mổ một với số lượng lớn đó, là để họ cung cấp cho siêu thị đó, là cái tác ý của họ là họ làm để họ bán cho tất cả những người nào đến siêu thị có nhu cầu. Thì thành ra là cái thực phẩm mà mình mua tại siêu thị đó thật sự nó cũng không có phải là nó cũng có dính dáng, nó cũng có bị gọi ràng buộc trong đó. Họ cũng vì những cái người đi mua hàng tại siêu thị đó họ mới giết, thành ra mình cũng không có được thanh tịnh trong cái thực phẩm đó. Dạ, con còn động lại trong những cái ý như vậy. Okay. Okay. Yes, may I translate what she said? In the Buddha's time, when the monks went for alms round, the lay people, they already have cattle in their family, and they would kill these cattle to feed their family. And when the monk came by, they share
part of the meat for the monk. So at that time, the monk may eat meat, but the intention of the house owner was first to kill the animal to feed his family, and the purpose was for the family. But now they raise animals in the farms, and they slaughter in series, in bulk, to provide for supermarket, and their intention is for the shoppers to come and buy. So when we buy, we are not totally innocent from killing. Nice, very well. Thank you. Rất là tốt ạ. Cảm ơn cô Nhi ạ. Okay, so Ratana, you bow. Is she satisfied with that answer? Dạ, cô Diệu Bảo đã hài lòng với câu trả lời đó chưa ạ? Cô Diệu Bảo ơi, cô đã hài lòng với câu trả lời đó chưa ạ? Cô rất hài lòng. Dạ, bạch ngài, con chiên ngài, con hài lòng với câu này rồi ạ. Dạ. Thank you very much. I'm very Tại happy. ngày trước con ăn chay 11 năm á, xong rồi con sang bên tu Phật giáo Nguyên Thủy á, thì là con ăn tùy duyên, thì con nghe ngài nói như vậy, bây giờ tự nhiên cái tâm con nó cũng muốn ăn chay lại. I've been a vegetarian for 11 years. Then I switched to Theravada, and it's whatever is there. But now, after you say that, I'll be back a vegetarian. Very well. Rất tốt ạ. Yeah, but especially it seems that some people benefit from the health benefit of being vegetarians. So of course you will have troubles with monks, with Theravada monks who love to eat meat, when you tell them that you don't eat meat. But you can always say that you're a vegetarian. A Tipitaka Dhara, do you know what's that? A monk who memorized now actually doesn't mean that he memorized all Tipitaka. It means that he memorized half of it, 20 books. He is the most famous and the most senior Tipitaka Dhara in Myanmar, the Yo Sayadaw, Y-A-W, Yo Sayadaw. And he is a vegetarian. And when people ask him, why are you a vegetarian? He says, I'm not vegetarian because of Vinaya rules. I'm vegetarian because of health. I've heard that some of his physical difficulties, physical ailments disappeared after he became a vegetarian. Thực ra thì ngoài cái lý do đó ra thì còn một lý do nữa là sức khỏe. Những người ăn chay thì họ sẽ có sức khỏe hơn, và bạn sẽ gặp rắc rối với một số vị tỳ khưu ở Theravada nếu mà bạn nói là bạn là người không ăn thịt vì không nên ăn thịt. Thế nhưng có một vị tên là Yo Sayadaw, chữ Yo viết là Y dài A-W, Sayadaw, cái ngài ấy, người ấy là một người rất là lỗi lạc, nhớ được 20 cuốn sách ở trong Tam Tạng Kinh thì ngài nhớ được một nửa. Ở Tam Tạng Kinh là 20 cuốn sách, và ngài là một người ăn chay, nhưng ngài nói là tôi ăn chay không phải là vì giới luật cấm ăn mặn, mà tôi ăn chay vì lý do sức khỏe. Và khi mà ngài ấy chuyển sang ăn chay thì một số bệnh của ngài đã tiêu biến. Okay. Xa được, con chiên ngài. Con chiên ngài. Thank you very much. All right. So I see Nhật Viên has a question. Chị Nhật Viên ạ. Cô Nhật Viên ạ. Dạ. Chị lên dịch trục cơ rồi hả? Dạ. Cô nói đi ạ. Dạ, thưa Bante, con có một câu hỏi là sự khác nhau giữa Mula và Hetu, root and cause đó chị. Can you explain the difference between Mula and Hetu, the root and the cause? Well, they're Pali words. So without the context, I could say that Hetu in some contexts is a synonym of Mula.
Bởi vì là đây là những từ Pali mà mình cần phải có ngữ cảnh, còn tôi có thể nói rằng là trong một số ngữ cảnh thì cái từ hetu thì nó cũng cùng nghĩa với từ mula. You would have to provide me with the context. Mula in which context to compare with hetu in which context? Cô phải đưa ra được cái ngữ cảnh là mula trong cái ngữ cảnh nào thì so sánh với hetu trong ngữ cảnh nào. Mula trong căn bản hả cô? Yes. Và hetu trong. Yes. Mula dosa chị. Dosa loba. Còn hetu cô nói đến cái nào? Vậy em không rõ chị, em không phân biệt được cái sự khác nhau giữa hai cái này, em hỏi bạn tê. Bạn tê mula simensen enya dosa moha và aviya moha. Những cái tâm đúng không? Yes. Khelisa rồi tâm. And hetu she doesn't know. So she means like lobha mula chitta, dosa mula chitta, moha mula chitta. And then she means lobha, dosa, moha as 3 of the 6 hetu. So we have six hetus, 6. They're also known as root. And these 6, lobha, dosa, moha, alobha, adosa, amoha, are our mental tendencies and mental processes that decide about the next life. Whereas lobha mula, dosa mula, moha mula, chittas are just kinds of mind. These kinds of mind may decide about the next life and do not have to. They are, we could say, they're the elements of mind. We divide mind into chitta and cetasika, mind and its characteristics. And this lobha, dosa, moha, mula are just characteristics of the mind. Whether they will lead to new rebirth or to suffering, that is hard to tell, because they're just constituents of the mental nature. Nhưng mà em có thể tóm tắt phần này không? Chị không hiểu lắm. Nói là có một số loại tâm thì sẽ quyết định về tái sinh, còn một số loại tâm thì không quyết định tái sinh, mà nó chỉ là bản chất của tâm thôi. Chỉ hiểu về thế thôi. Em có thể nói rõ. Em nghe thì em hiểu nhưng mà chị không nói nên là em không có ghi lại á, không ghi lại, không nhớ gì hết trơn. Đại khái là thế này, thì có 3 cái gốc căn bản là tham sân si, thì những cái này nó kết hợp với nhau nên tạo thành một cái khuynh hướng tâm mà dẫn con người đi đến đời sống kế tiếp, thì ý Ngài là như vậy đó. Thì lopa, moha và cái gì đấy, và cái dosa, đúng rồi. Dosa thì chỉ là một cái loại tâm, và những cái loại tâm này là quyết định cái đời sống kế tiếp, và chúng sẽ không phải để con gọi. Nó là những cái thành tố của tâm. Đấy là ý Ngài như vậy ạ. Chúng ta thôi đó xong. Okay. Is it clear now? Thank you, Bante. I have to the second question. Okay. Yes. What do you think about if the third and the fourth jhana these status thinking again? I don't understand. Cô nói rõ con hiểu ý cô, nhưng mà cô nói rõ lại để tụi con có thể ấy. Dạ. Bante có suy nghĩ như thế nào khi mà vào tầng thiền thứ 3 và thứ 4, cái sự suy nghĩ có thể trở lại, tức là người ta bắt đầu suy nghĩ trở lại. Tức là suy nghĩ bắt đầu lại khởi sinh trở lại, đúng không? Dạ, đúng rồi, khởi sinh trở lại. What do you think, is it possible at the third and the fourth
jhana, then the thought arise again. The thoughts come back. Yes. I understand. Do you understand the question? I don't. Oh, well, you see. So better you first understand so that I can understand as well. Câu hỏi ý cô đúng không nha? Thì thực tế là qua tầng thiền thứ 3 á, để có Thì mình bỏ chấm tầm dứt. bỏ tứ. Bỏ tầm bỏ Rồi tứ mình là chấm tầng dứt. thiền thứ 2 đúng không? Thì qua tầng Yes. thứ 3 thì nó sẽ không có suy nghĩ khởi sinh đúng không? Dạ đúng rồi. Thì ý cô Tầng thiền là thứ ba tầng thì- thứ 3, tầng thứ 4 mà suy nghĩ sẽ xuất hiện trở lại đúng không? Đúng rồi, đúng rồi, Thì đúng rồi. ngài Tức là- nghĩ như thế nào về quan điểm đó? Rồi, chị hiểu ý Dạ, em dạ, đúng chưa? rồi. Tức là Dạ rồi. có Tức một là quan điểm qua tầng là thiền thứ tầng thứ 2 đó 3. là bỏ tầm bỏ tứ là không có tư duy. Thì cái ý của hỏi là nếu mà có người cho là tầng thiền thứ 3 và tầng thiền thứ 4 có suy nghĩ thì cái điều đó đúng hay không? Chị hình dung không? Like there's a mindset that from the third level of jhana, then we abandon the thoughts. There's no thoughts since the third jhana. But some other people think there are still thoughts at the third and fourth jhana. What is your opinion? Thoughts? What kind of thoughts? Vitakka. In the sutta, the second level of jhana, we abandon vitakka. So if the third level of jhana, people say that we have a still thought. Do you agree with him? Yeah, that's her question. Yeah. I think they do not mean that we have thought. I think they mean that we are conscious. Tôi nghĩ là cái ý của họ không phải ở đây là là chúng ta có tư duy, mà ở đây là chúng ta có cái thức, tỉnh thức, đúng không? Conscious. Nhận thức. Chúng ta có nhận thức. Nhận biết. I think it would be better if you ask those people, how do they then explain vitakka? If they say that there is still vitakka in the third and fourth jhana, then didn't the vitakka disappear by the second jhana? So I think it's better if you ask those people, what do they mean? Tôi nghĩ là bạn nên hỏi luôn những cái người mà nói rằng là ở tầng thiền thứ 3 và thứ 4 thì vẫn còn vitakka, mà cái vitakka này lại không biến mất từ tầng thiền thứ 2, thì hãy hỏi họ xem ý của họ là gì để họ giải thích. The word thought is very broad, and it's possible that what they mean by thought is something else than vitakka. Vì cái từ suy nghĩ này, cái nghĩa của nó rất là rộng, và có thể là họ còn ám chỉ một cái ý nghĩa khác nữa, chứ cũng chưa hẳn đã là vitakka. Okay. Yes, thank you Bante. Em cảm ơn chị Nhung, cảm ơn chị Linh. So I see here a question about Bhanga in the chat box. So Bhanga, do we have who knew how? Yes, we have it. So Bhanga is explained, I think by Lidiciero. Somebody explains that. Bhanga is explained as the coarser level. Ở đây anh Hảo có hỏi về cái sự tan rã. Bhanga thì ngài nói rằng là cái này đã được một ngài tên là Lidiciero giải thích ở một cái cấp độ thô hơn. No, so it's actually a subtler level. So you have Udayabhaya Jnana, which is arising, passing, and Bhanga Jnana is supposed to be a subtler level of observing arising, passing moments. Không ạ, đây lại là một tầng vi tế hơn ạ. Nó phải là một tầng vi tế hơn của những cái khoảnh khắc đến và đi. Both Udayabhaya and Bhanga Jnana are about the clear experience and vision of arising, passing moments of the mind and the body. Cả Bhaya
Can you repeat the two words again? Baya Banga. Udayabaya. Udayabaya. And the second word is bhanga. Bằng. Yeah. Cả Udayabaya và Banga thì đều là những cái trải nghiệm, những cái nhìn thấy rất là rõ ràng về những cái khoảnh khắc đến và đi. So Udayabaya means arising. Udaya is arising. Vaya is passing. But together, when you put them together to pronounce easier in Pali language, we call them Udayabaya. Bhanga means destruction. Cái từ Udayabaya thì nó có nghĩa là khởi sinh, còn từ Banga thì có nghĩa là khởi sinh từ cái đã qua. Vì thế khi mà ta ghép hai cái từ vào thì nó có nghĩa là tan rã. So these are levels of very sharp mindfulness, and it would not be possible to see this arising passing at so fast succession with ordinary mindfulness. So you have to pass through clear understanding of the body and the mind, their nature, their reciprocity, their impermanence, unsatisfactoriness, not self, and then through these two insight knowledges, vipassana jnanas, you can see that you can finally move on from the conceptual arising passing to the ultimate arising passing. Conceptual arising passing means that things decay, that they change, and the ultimate one is about these moments that arise and pass. Nhưng mà để được hiểu được điều này thì ta cần phải có một cái chánh niệm rất là sắc, thì ta mới có thể thấy được cái sự sinh rồi diệt ở một cái tốc độ nhanh đến như vậy. Thì cái chánh niệm thông thường thì không thể cho ta thấy được. Ta phải có một cái sự hiểu rõ về thân, về tâm và về bản chất khổ, vô thường và vô ngã của thân và tâm. Rồi ta sẽ có được cái tuệ quán này, và từ đó, từ tuệ quán ấy ta có thể thấy được cái khái niệm về tục đế. Đó là sự thay đổi rồi thì phân hủy, tiêu hủy. Và ta cũng thấy được cả cái khái niệm về chân đế. Đó là những phút giây, những khoảnh khắc đến đi. Okay. So is that the answer? Đó có phải câu trả lời không ạ? Vô Nhu Hảo. Anh Hảo ơi. Anh Hảo ơi. Anh Hảo ơi, anh đọc lý không biết anh hả? Anh Việt hỗ trợ em. Con cảm ơn Bante. Thank you, Bante. Okay. So Silavati Nhi has a question. Cô Nhi ạ. Dạ, thưa Ngài, hồi hôm qua con có nghe Ngài giảng có một đoạn là nói về cái tâm ghen tị có thể có thể đọa địa ngục. Vậy thì con thấy cái tâm ghen tị nó nói chung là nó cũng là phiền não, nhưng mà nó như thế nào, nó tác động thế nào mà đến nỗi là phải, nếu mà giữ cái tâm đó có thể đọa địa ngục. Xin Ngài giải thích thêm ạ. Yesterday you mentioned that jealousy can lead us to hell. I understand that jealousy is kind of mental defilement, but could you kindly explain how does it lead to hell? That's right. That's the problem, that the scriptures do not clearly explain whether jealousy without saying or doing anything at all lead to hell. Probably it doesn't. Probably it just makes you to be born again, because there is the attachment, which is the basis of jealousy. And it will probably lead you to meet with that person that you're jealous about in your next life, and again experience jealousy again. Cái này thì trong kinh điển lại không có cái sự giải thích rõ ràng là liệu mà chỉ có cái tâm ghen tị thôi mà không làm gì thì liệu có đọa địa ngục không? Có lẽ là không, mà có lẽ là nó chỉ khiến ta tái sinh tiếp thôi. Thì là cái tâm ghen tị này là nó có gốc từ sự dính mắc, mà từ sự dính mắc ấy thì sẽ chỉ dẫn ta đi tái sinh tiếp thôi, và cũng có thể là ta lại gặp lại cái người mà ta đang ganh tị đời này và ta lại tiếp tục ganh tị với họ tiếp.
When jealousy leads to killing, stealing, adultery, telling lies, drinking alcohol, then that's how jealousy can lead to hell. Khi mà ghen tị đến một cái mức độ mà khiến cho ta phạm vào 5 giới sát sinh, trộm cắp, tà dâm, uống rượu, nói dối, thì đó là cái cách mà sự ghen tị sẽ dẫn ta đến địa ngục. Okay, that's clear. Dạ, thế rõ chưa ạ? Cho ví dụ cụ thể. Can you give a clearer example? So there is the case of a man who had a wife, but she could not bear a child. Có một người đàn ông có vợ nhưng mà người vợ này thì lại không có con được. So in India, this was resolved by just taking another woman. So the man took a second woman, and that woman could bear a child. Ở Ấn Độ thì cái cách giải quyết là lấy một người vợ khác, thế là rồi cái người vợ mới này thì có thể có con được. But the first wife, she understood that if the second wife bears a child, then she will be the lord of the house, and the first wife will become a slave. Nhưng mà cái người vợ đầu ấy thì hiểu rằng là nếu bây giờ mà người vợ thứ hai đẻ con được thì người vợ thứ hai sẽ trở thành chủ của gia đình, còn người vợ cả thì lại xuống làm nô lệ. So the first wife was jealous about the second wife, and she organized it so that the second wife lost her child. Thế là người vợ đầu thì ghen tị với người vợ thứ hai, cho nên bà ấy đã âm mưu tổ chức thế nào để mà người vợ thứ hai mất con. So the second wife was very angry, and after they died, they were born as animals. Và người vợ thứ hai rất là tức giận, và sau khi chết thì cả hai người này đều tái sinh thành động vật, súc sinh. And they were born as several kinds of animals in different lives. Trong nhiều kiếp thì họ tái sinh thành nhiều loài súc sinh khác nhau. Let me see if I can find it. Yes, I got it. It's in Dhammapada Kalayakini Vatu. I don't know. Do you have Dhammapada translation of the stories in Vietnamese? Yes. We got it, Bante. Got it. Nahi verena verani sammanti hekudachanang averena cha sammanti esa dhammo sanantano. Dhammapada 5. That's right. Yeah. Dhammapada 5. But the story is longer than that. Yeah. We got it. Quý vị có thể tìm đọc cái câu chuyện này trong chú giải kinh Pháp Cú, kinh số 5, bài kệ số 5. Với hận diệt hận thù, đời này không có được, không hận diệt hận thù là định ngục hàng thu. So you can look in the chat box. I have pasted there my notes. The story of the ogress, Yakini ogre. That's how sometimes when I write notes, and there is a word according to which I may search the note, but the word is not included in the source or anywhere else. I just add the word there so that I find what I want to find, when I search it after 10 years or 20 years. So sometimes I add like these words that help me to find what I'm searching. So, and a woman who were first rival wives of a young man, but one of them was barren and the other one gave birth to a child, and then born together again and again as various animals, namely cat and hen, leopardess and doe, and finally as a woman and ogress, every life exchanging their role of victim and victimizer and undergoing suffering, because one of them would always kill the cubs or the eggs, or the chicks of the other one. In the final life, the woman, afraid for her children and of the ogress,
she was scared of the ogress, ran to a monastery where was the Buddha, and both her and the ogress were admonished and reconciliated. Since then, they became friends and supported each other. Đây cái ngài có vào cái phần chat box, cái phần ghi chú của ngài ạ, thì là trong một tiền kiếp thì hai người này là cùng là vợ của một người vợ cả thì không có con, và người vợ thứ hai thì có con được. Thế xong thì sau đấy thì vì họ trả thù nhau như thế, họ thù hận nhau như thế, cho nên nhiều kiếp họ tái sinh. Lúc thì làm một đôi, một người làm mèo, một người làm gà, lúc thì một người làm báo, một người làm con hoãng, và cuối cùng thì cuối cùng thì một người thì làm một người đàn bà, một người mang thân đàn bà, và một người thì làm yêu tinh. Và trong những cái luân hồi như vậy thì họ liên tiếp cứ thay vai nhau. Lúc thì người này làm nạn nhân, còn người kia thì làm cái kẻ sát hại ạ, và rồi lại đảo vai cho nhau cứ như thế, và cùng bị chịu đau khổ trong nhiều kiếp. Và trong cái kiếp cuối cùng thì người phụ nữ này rất là sợ cái con yêu tinh đấy sẽ làm hại con mình, cho nên là người phụ nữ này đã đến thiền viện và gặp Phật, và cả Phật và cả người phụ nữ và con yêu tinh thì đều bị Đức Phật mắng, và Đức Phật chỉ trích, và Đức Phật đã hòa giải hai người, và từ đó thì họ là bạn và hỗ trợ cho nhau. So here you can see that they were not born in hell, they were born as animals. And now comes a very strange thing that you may not like, but that is my conclusion. Như thế qua câu chuyện thì mình thấy là họ không có bị đọa địa ngục mà họ đọa làm súc sinh thôi. Và bây giờ là một cái phần rất là lạ mà các bạn có thể sẽ không muốn nghe đâu, nhưng đây là kết luận của tôi. It seems that according to the Buddhist scriptures, although they do not say it directly, if someone kills a child, then the consequence is that they cannot have children, or that their children will be killed, and not that they themselves go to hell and suffer for that. The consequence that they may not have child, or can you repeat the last part? If someone killed a child, then either they will not be able to have children, or if they have children, the children will be killed very soon, or they will die very soon. Có vẻ là mặc dù điều này thì trong kinh điển không nói trực tiếp, nhưng mà nếu như một người nào đó giết một đứa trẻ thì cái quả báo sau này có thể họ sẽ không có con, hoặc là con họ sẽ bị yểu mạo. So in other words, killing another person's children doesn't seem to count exactly as, apart from monks. With monks it's totally different story, but for lay people as kamma, it seems that killing others' children is rather akin to stealing rather than killing, because that's what the person will suffer in the future. They will not have something, or they will lose something, instead of they would physically experience some kind of pain or suffering. Như vậy, ở đây là tôi chỉ đang nói về cư sĩ thôi, chứ tôi không đang nói về các vị xuất gia đâu. Đối với các nhà sư thì nó là câu chuyện hoàn toàn khác. Đối với cư sĩ thì có vẻ như nếu mà một người mà giết một đứa con của một người khác thì cái nghiệp nó trổ ra ấy, thì nó lại rất là giống với cái hành vi trộm cắp. Có nghĩa là họ sẽ phải chịu đau khổ trong tương lai, theo cái cách là họ sẽ không có được cái đó trong tương lai, hoặc là họ sẽ phải bị mất mát cái đó trong tương lai, thay vì là những cái đau đớn nơi thân xác của họ. A question then should arise: what is the turning point? What is the point where a child turns into an adult, or where a young cub or chick or kitten or puppy turns into an adult animal? Because that's very important. If my conclusion is correct, and I don't know whether it's correct, and I personally don't care because I don't kill any living being anyway, but if my conclusion is correct, then the question should come: what is the turning point? Does a child become an adult when they are
on their 18th birthday or 16th birthday or 14th birthday? When is that? What about the animal? Does a puppy become an adult dog when on their 3rd birthday or 4th birthday? And we have so many families of dogs, so different dogs would probably become adult at different stage of their life. How do you recognize that something is adult? Because if my conclusion is correct, then this is a huge difference. Killing a child will result in your being barren in the future or losing your children, whereas killing an adult, be it a human or animal, will result in your death or your suffering. Và nếu như mà cái kết luận của tôi là đúng ấy, thực ra thì tôi cũng không quan tâm là kết luận của tôi có đúng hay không lắm đâu, bởi vì tôi cũng chả giết con vật nào mà. Nhưng nếu như cái kết luận của tôi là đúng thì sẽ nảy sinh một câu hỏi, đâu là cái thời điểm mốc để mà tính là cái con vật ấy là con vật nhỏ, là con của con vật khác hay nó là một con vật trưởng thành. Đối với người thì liệu rằng là cái điểm mốc để tính là giết một người lớn hay là giết con của một người khác là sinh nhật thứ 16 hay là 18 tuổi hay là 40 tuổi của cái đứa trẻ đó. Còn đối với con chó thì liệu nó là sinh nhật thứ 3 hay sinh nhật thứ 4 của con chó hay là con vật đó, rồi chúng ta lại có nhiều giống chó khác nhau. Thế thì đâu là cái điểm mốc để tính? Bởi vì cái quả báo của cái việc giết một đứa trẻ, giết một con của người khác thì sẽ dẫn đến quả báo là ta sẽ bị vô sinh hoặc ta sẽ bị mất con. Thế còn nếu mà giết một cái người hoặc một con vật đã trưởng thành thì quả báo lại chính là ta mới là người yểu mạng tổn thọ. For monks, it is, however, exactly the same thing. From the very moment when there appears life in the womb, all the way until the moment that the person or living being entirely dies, it is without any change for our roles. The role is exactly the same, regardless the age of the role of not killing and not supporting or encouraging or allowing anyone to kill is absolutely the same for the particular being, be it animal or human, regardless of their age. Còn đối với các tỳ khưu thì đối với các nhà sư thì cái tội đó thì cái quả báo nó sẽ như nhau, dù là cái thời điểm xảy ra hành vi giết là cái lúc mà cái chúng sinh bị giết kia nó mới vào bụng mẹ hay là nó đã là một người trưởng thành rồi, thì cái quả báo nó cũng xảy ra y hệt nhau, không phụ thuộc vào tuổi của cái đối tượng bị giết. I would love to see a kind of reference or some kind of suggestion that that killing children also leads directly to hell, because directly to hell or to shorter life or that kind of thing, because so far I have seen references that show that killing children leads to being barren or losing one's children in the future. Tôi rất là muốn tìm kiếm xem là có những cái trích đoạn ở trong kinh điển nào nói về việc là giết con thì sẽ đọa địa ngục, hay là chính người ấy bị tổn thọ hay không. Thì cho đến nay thì tôi tìm thì tôi chỉ thấy việc giết con của người khác là sẽ dẫn đến quả báo là vô sinh hoặc là mình bị mất con trong tương lai. Okay, so regarding jealousy, if there is killing, stealing, adultery, telling lies, drinking alcohol, then that can lead to hell or animal realm. If it is not there, then it will probably lead, because of the clinging, because of the craving behind it and the ignorance, it will probably lead to next life based on other actions of the person. Và đối với cái việc ghen tị, nếu như mà nó dẫn đến những hành động sát sinh, trộm cắp, tà dâm, uống rượu và nói dối thì nó sẽ dẫn đến việc là đọa vào địa ngục hoặc là đọa vào cõi súc sinh, bởi vì là do có cái ái và cái vô minh đứng ở đằng sau sự ghen tị ấy, cho nên nó sẽ dẫn ta đi tái sinh. Okay, is it clear now? Thế đã rõ chưa ạ? Dạ thưa ngài, con thấy cái sự ganh tị của người phụ nữ á, thường là họ hay khi mà họ ganh tị với một cái đối tượng nào đó thì họ hay đặt điều nói xấu với người đó. Thì cái đó như mình có thể mình phải bắt ý như thế nào, hay là mình phải như lý trắc ý, hay là mình phải có cái hành động như thế nào đó để mình ứng xử với cái việc đó.
Như lý tác ý là Uniso Manasikara. Thì chị sẽ chỉ nói là tác ý thôi. Không, họ hỏi như lý tác ý thôi. Là skillful gì đó. Lâu ngày rồi quay hết rồi từ vựng. Uniso Manasikara. Because for women, the jealousy usually leads to telling bad things behind the other woman's back. So how should we have the skillful intention? How should we behave skillfully in such circumstances? I think I didn't understand, or I didn't pay attention. Can you please repeat it? She said, for women, when they are jealous, they often tell bad things behind the other's back. So how should she behave in a skillful way? How should she have skillful intention in these circumstances? In which situation? Cô ơi, có phải là trong cái tình huống là người khác nói xấu cô đúng không? Đúng rồi, thì người ta có ganh tị nó trội. If someone is jealous with her and then they tell bad things behind her. Họ thua sút mình gì đó, họ thấy họ thua sút mình cái mặt gì đó thì họ tự nhiên họ, chứ mình cũng không có động chạm gì họ. She didn't do anything, but just because the other women are jealous with her, so they tell bad things behind her back. You radiate loving kindness for them. Cô giải tâm từ đến họ. You need to keep your loving kindness. The more you can maintain your loving kindness to people who harm you, who do bad things to you, the faster your karmic debts can be repaid. Karmic debt. The debt of karma. The debt of karma. Cô càng duy trì được cái tâm từ, cô càng phát triển và duy trì được cái tâm từ với những người hại cô nhiều bao nhiêu thì cái sự tận diệt nghiệp của cô nó sẽ càng đến nhanh bấy nhiêu. Cái sự gì em nói lại? Tận diệt các nghiệp ạ. Tức là hết nghiệp ạ. Chưa hiểu. She doesn't understand the debt of karma. Well, in the past we have done a lot of actions. So because of these actions, we have to suffer. And many of those actions didn't bring result in our previous lives or in the past yet. So we call it the karmic debt. It means that we have yet to repay for our actions in the past, and that is called karmic debt. Now, if someone is backbiting you, then probably it is because you backbited someone in the past. So now as they backbite you, then this is just repaying of your debt for your backbiting in the past. And therefore, you should not be angry with that. You should not repeat that, because then you will just do another bad action and make a new debt. So instead, radiate loving kindness so that this can be finished as soon as possible. Tôi xin lỗi, lúc nãy không phải là sự tận diệt nghiệp mà là Ngài đang nói món nợ nghiệp đấy ạ. Tức là cô càng duy trì được cái tâm từ đối với những người mà hại mình, nói xấu mình bao nhiêu thì cô càng trả được hết những món nợ về nghiệp. Và các món nợ về nghiệp ở đây, sư giải thích là trong quá khứ ta cũng làm nhiều việc và nhiều việc xấu và nó trở thành những cái nghiệp. Có những nghiệp mà nó chưa trổ ra trong các tiền kiếp và đến bây giờ thì nó mới trổ. Khi mà ai đó nói xấu sau lưng mình thì mình hãy hiểu là bây giờ là thời điểm mà mình phải trả những cái món nợ nghiệp này đối với họ. Vì thế mình cũng đừng giận và mình cũng đừng làm hại họ. Và bởi vì mình mà làm như thế thì mình lại tạo ra thêm các cái món nợ mới. Mình chỉ đang ghi thêm các cái món nợ nghiệp thôi. Mình càng hoan hỉ và mình càng giải tâm từ đến họ bao nhiêu thì mình càng trả được cái món nợ nghiệp này của mình sớm bấy nhiêu ạ. Nghe chị nghe hợp lý đó. That sounds reasonable, Bante. Dạ được. Dạ, con cảm ơn Ngài chân thành. Okay, I will answer the last question and then we will finish here. I see in the chat box somebody's asking about the 4 types of wrong views. Yes. Trong chat box có người hỏi về 4 loại tà kiến ạ. Okay. Yes, because it's already in Vietnamese.
So you can maybe read it and then translate it. Dạ. Ngài nói là mình chỉ có thời gian Ngài trả lời một câu hỏi này nữa thôi ạ. Là mình phải kết thúc ạ. Trong chat box của Phạm Huệ có hỏi, thưa Ngài có thể giảng về 4 loại tà kiến liên quan đến thế gian được không ạ? So I have never heard of 4 kinds of wrong views, but I think that this is referring to the 4 distortions, perversions of view that we spoke about, I think, yesterday. Tôi chưa bao giờ nghe về 4 loại tà kiến, nhưng tôi nghĩ có thể là ý bạn đang nói về là 4 cái sự lệch lạc mà tôi đã giải thích ngày hôm qua, một cái sự hiểu sai lệch lạc. So that is the view that there is something permanent, although everything is impermanent. That there is something satisfactory, although everything is unsatisfactory. That there is self, although there is no self. That there is beauty, although there is nothing beautiful. Cái 4 cái sự đảo lộn, 4 cái sự hiểu lệch lạc hôm qua tôi đã nói, đó là hiểu là có cái gì đó thường còn trong khi mà mọi thứ đều vô thường. Hiểu lệch lạc rằng là có cái gì đó toại nguyện trong khi bản chất mọi thứ đều là bất toại nguyện. Hiểu rằng có cái ngã trong khi là không có cái ngã, và hiểu rằng có cái gì đó đẹp trong khi là chẳng có cái gì đẹp. Okay, thank you everyone for coming. Please make sure that you fill in the survey. Oh, today we have some we will have a lot of fun in the afternoon. Devante, could you arrange July go first in the interview session tonight? Yes, that's easy. So we will have a lot of people today coming. So please be patient and bear with us. Some of the people will have to come very late because we have a lot of people. We couldn't do it on time yesterday. Hôm nay chúng ta sẽ có rất là nhiều người trình pháp đấy ạ, nên mọi người hãy kiên nhẫn một chút. Có thể một số người sẽ phải vào muộn và buổi trình pháp sẽ kéo dài muộn đấy ạ. Okay, thank you very much. May be happy, may be healthy, and may you soon attain the eternal bliss of Nibbana. Thank you so much, Auntie. Dạ. Cảm ơn tất cả quý vị trong buổi pháp thoại. Xin cảm ơn chị Linh đã giúp chúng con phiên dịch cho thời pháp thoại hôm nay. Kính chúc quý vị tinh tấn tu tập để thấy được các pháp ngay trong hiện tại này. Dạ, kính chào.